Việt Nam trong mắt thế giới và trong mắt người Mỹ như thế nào? Có lẽ người ta sẽ biết đến Việt Nam bởi cà phê, bởi chiến tranh hoặc du lịch. Nhưng ít ai biết rằng từ hơn 200 năm trước, một bộ não vĩ đại bậc nhất của nước Mỹ đã từng để mắt đến Việt Nam chỉ vì một thứ rất đơn giản, đó là hạt gạo. Người đó không ai khác chính là Thomas Jefferson, vị tổng thống thứ 3 của nước Mỹ, đồng tác giả của tuyên ngôn độc lập và cũng là một trong những ông chủ nông trại chính hiệu. Với Jefferson, nông nghiệp là nền tảng sống còn của quốc gia. Và trong lúc nước Mỹ còn đang loay hoay tìm con đường phát triển, ông đã nhìn ra một điều mà đến tận ngày hôm nay vẫn đúng: ai kiểm soát được lương thực, người đó có tương lai. Và thế là giữa một thế giới chưa có internet, chưa có máy bay, chưa có kết nối, một vị đại sứ Mỹ ở Paris lại âm thầm đi tìm giống lúa từ một vùng đất xa xôi, tức miền Nam Việt Nam ngày nay. Nước Mỹ đã muốn ngoại giao kiểu cây lúa với Việt Nam. Để hiểu câu chuyện này, phải quay lại nước Mỹ cuối thế kỷ 18. Sau khi tuyên bố độc lập, Mỹ còn non trẻ và thiếu đủ thứ. Đất thì rộng, tài nguyên thì có, nhưng kinh nghiệm quản lý, công nghệ sản xuất và hệ thống kinh tế vẫn còn rất non. Ở miền Nam nước Mỹ, đặc biệt là bang Virginia, quê hương của Jefferson, người ta sống dựa chủ yếu vào cây thuốc lá. Thuốc lá lúc đó giống như vàng nâu, xuất khẩu tốt, kiếm tiền nhanh, đất trồng thuốc lá lại nhanh bạc màu, năng suất giảm, giá cả thì bấp bênh. Đó mới là phần khiến người ta lo lắng. Jefferson nhìn thấy nguy cơ đó rất rõ. Ông hiểu rằng nếu cứ phụ thuộc vào một loại cây trồng, nước Mỹ sẽ rất dễ rơi vào khủng hoảng. Và ông bắt đầu nghĩ đến chuyện đa dạng hóa, một khái niệm nghe rất hiện đại nhưng ông đã nghĩ tới từ hơn 200 năm trước. Trong danh sách những cây trồng tiềm năng, lúa gạo nổi lên như một ứng viên cực kỳ sáng giá. Lúa là thứ nuôi sống phần lớn nhân loại. Nếu nước Mỹ trồng được lúa tốt, họ không chỉ đủ ăn mà còn có thể xuất khẩu và xây dựng vị thế trên trường quốc tế. Và Jefferson đã quan tâm đến lúa Việt Nam. Vấn đề nằm ở chỗ, lúa không phải loại nào cũng giống loại nào. Có loại năng suất thấp, có loại khó trồng, có loại ăn không ngon. Muốn thành công thì phải chọn đúng giống. Trong thời gian làm đại sứ tại Pháp từ năm 1785 đến năm 1789, Jefferson đã có cơ hội tiếp cận với rất nhiều nguồn tài liệu, sách vở, nhật ký của các nhà thám hiểm châu Âu. Và một trong những cái tên khiến ông chú ý đó là Pierre Pauvre, một nhà thực vật học người Pháp từng đi khắp châu Á. Trong các ghi chép của ông này, vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện lên như một thiên đường lúa gạo. Những cánh đồng bát ngát, sản lượng dồi dào đến mức được mô tả là gạo nhiều như núi. Không chỉ có nhiều mà còn ngon, hạt gạo trắng, thơm, mềm, những yếu tố mà người châu Âu lúc đó rất coi trọng. Đối với Jefferson, đây không chỉ là một thông tin thú vị mà là một cơ hội chiến lược. Ông nhận ra rằng Việt Nam lúc đó, dù chưa phải là một quốc gia nổi tiếng trên bản đồ chính trị thế giới, lại sở hữu thứ mà Mỹ đang cần: kinh nghiệm trồng lúa hàng nghìn năm và những giống lúa ưu việt. Chính xác thì lúc đó chúng ta chưa có tên là Việt Nam. Nói cách dễ hiểu, nếu nông nghiệp là một cuộc đua thì nước ta lúc bấy giờ giống như một tay đua lão luyện, còn nước Mỹ mới chỉ chập chững bước đi. Cơ hội đến vào năm 1786, khi ông gặp một phái đoàn Việt Nam ở bên Pháp, trong đó có linh mục Bá Đa Lộc và hoàng tử Nguyễn Phúc Cảnh, con trai của chúa Nguyễn Ánh. Đây là một khoảnh khắc rất đặc biệt. Một bên là đại diện của một nền văn minh lúa nước lâu đời ở Đông Nam Á, một bên là đại diện của một quốc gia non trẻ bên kia đại dương đang khát khao học hỏi. Jefferson không bỏ lỡ cơ hội, ông tìm cách tiếp cận, trò chuyện, và điều ông quan tâm không phải là chính trị hay quân sự mà là giống lúa. Ông bày tỏ mong muốn được gửi lúa từ vùng đồng bằng sông Cửu Long về nước Mỹ để trồng thử. Phía đoàn Việt Nam thông qua trung gian đã đồng ý. Ngay đến đây thì tưởng như câu chuyện đã có cái kết đẹp, nhưng lịch sử hiếm khi đơn giản như vậy. Sau khi rời Pháp, hoàng tử Cảnh trở về Việt Nam, nhưng lúc đó đất nước đang chìm trong những biến động lớn. Chiến tranh giữa Nguyễn Ánh và nhà Tây Sơn tranh giành quyền lực và tái thiết đất nước. Trong bối cảnh đó, một lời hứa gửi giống lúa sang Mỹ, dù quan trọng với Jefferson, lại trở thành một chi tiết rất nhỏ trong một bức tranh hỗn loạn. Và thế là lời hứa ấy đã dần bị lãng quên. Còn Jefferson thì vẫn chờ, nhưng chờ mãi không thấy lúa đâu. Ông rời nhiệm sở ở Pháp vào năm 1789, mang theo một kế hoạch dang dở. Nhưng điều thú vị là ông không bỏ cuộc. Năm 1801, Jefferson trở thành tổng thống thứ 3 của nước Mỹ. Đây là lúc ông có quyền lực thực sự để biến ý tưởng thành hành động. Và gần như ngay lập tức, ông cho triển khai một bước đi táo bạo, cử tàu sang Việt Nam. Con tàu mang tên Frame do thuyền trưởng Jeremiah Briggs chỉ huy, cập bến Đà Nẵng vào năm 1803. Nhiệm vụ của chuyến đi không chỉ là thương mại mà còn mang màu sắc trinh sát kinh tế, tìm hiểu về gạo, đường, những sản phẩm mà Mỹ quan tâm. Đây được coi là một trong những lần tiếp xúc sớm nhất giữa Mỹ và Việt Nam trong lịch sử hiện đại. Nhưng một lần nữa, mọi thứ không diễn ra suôn sẻ. Khi tàu Mỹ đến Việt Nam, họ gặp phải một vấn đề mà ngày nay nghe có vẻ khó tin. Thứ nhất là vấn đề thủ tục. Thời nhà Nguyễn, triều đình kiểm soát rất chặt việc tàu nước ngoài ra vào, không phải cứ cập cảng là được giao thương,
phải xin phép, phải có người giới thiệu và phải qua nhiều tầng nấc. Thứ hai là vấn đề ngôn ngữ. Làm gì có những phương tiện để dịch như bây giờ và không có thông dịch viên chuyên nghiệp. Người Mỹ nói tiếng Anh, người Việt nói tiếng Việt hoặc chữ Hán, giao tiếp gần như là mù mờ. Thứ ba là khoảng cách về thời gian. Một chuyến tàu từ Mỹ sang Việt Nam có thể mất đến vài tháng. Nếu có vấn đề, không thể gọi điện về hỏi ý kiến. Mọi thứ đều phải tự xử lý tại chỗ. Kết quả là các chuyến đi liên tiếp sau đó như tàu Franklin vào năm 1819 cũng đều không đạt được mục tiêu. Người Mỹ không thể thiết lập được một kênh giao thương ổn định, chứ chưa nói đến chuyện mang giống lúa từ Việt Nam về. Nhưng người Mỹ đã thành công theo một cách khác. Dù không lấy được giống lúa từ Việt Nam như mong muốn ban đầu của Thomas Jefferson, nước Mỹ vẫn không từ bỏ tham vọng với cây lúa. Họ quay sang tìm kiếm nguồn giống từ nhiều nơi khác, đặc biệt là từ Tây Phi, nơi có truyền thống trồng lúa cũng rất lâu đời, thông qua những người nô lệ bị đưa sang châu Mỹ. Ngoài ra, các giống lúa châu Á cũng dần được du nhập qua nhiều con đường thương mại khác nhau. Từng bước một, người Mỹ học cách thích nghi, cải tiến kỹ thuật và xây dựng một hệ thống trồng lúa riêng, tập trung ở các bang miền Nam như là Arkansas, Louisiana và Texas, những nơi có khí hậu nóng ẩm tương đối phù hợp. Trải qua hơn 200 năm phát triển, ngành lúa gạo của Mỹ đi theo hướng công nghiệp, quy mô lớn, cơ giới hóa gần như toàn bộ, từ gieo trồng đến thu hoạch đều có máy móc hỗ trợ. Nhờ vậy, năng suất cao, sản lượng ổn định và chi phí được kiểm soát tốt, giúp Mỹ trở thành một trong những nước xuất khẩu gạo đáng kể trên thế giới. Tuy nhiên, nếu tìm hiểu kỹ hơn, sẽ thấy hướng đi của Mỹ và Việt Nam lại hoàn toàn khác nhau. Mỹ mạnh ở lượng, tức là sản xuất lớn, đồng đều, tối ưu hóa bằng công nghệ. Trong khi đó, Việt Nam lại nổi bật ở chất với các giống gạo thơm, gạo đặc sản, đa dạng về hương vị và phù hợp với nhiều thị trường khó tính. Mỹ giống như một nhà máy khổng lồ, còn Việt Nam giống như một nghệ nhân, hai con đường khác nhau nhưng đều đưa đến thành công và mỗi bên đều có vị thế riêng trên bản đồ lúa gạo thế giới. Câu chuyện chưa dừng lại ở thế kỷ 18 hay 19. Đến năm 2000 khi sang thăm Việt Nam, Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ đó là ông Bill Clinton đã nhắc lại câu chuyện này trước sinh viên Hà Nội. Ông nói rằng từ những ngày đầu lập quốc, Mỹ đã vượt đại dương để tìm bạn hàng và Việt Nam là một trong những nơi đầu tiên họ tìm đến. Chính Tổng thống Jefferson đã từng cố gắng mang lúa Việt về trồng. Đó không chỉ là một giai thoại lịch sử mà là một lời nhắc nhở về mối quan hệ giữa hai quốc gia đã có từ rất lâu dù trải qua nhiều biến cố và thăng trầm. Đây không chỉ là câu chuyện về việc Mỹ muốn nhập giống lúa của Việt Nam về, nó là một câu chuyện thú vị hơn rất nhiều. Đó là câu chuyện về một quốc gia non trẻ đi tìm con đường phát triển, là câu chuyện về một vùng đất xa xôi nhưng lại sở hữu tri thức nông nghiệp quý giá, là câu chuyện về những cơ hội đã đến nhưng chưa thành công vì hoàn cảnh lịch sử. Và trên hết, nó cho thấy một điều, từ hơn 200 năm trước, lúa Việt Nam, hạt gạo Việt Nam, thứ mà chúng ta ăn mỗi ngày đã được nhìn nhận như một tài sản chiến lược, đủ để một chính trị gia của nước Mỹ phải theo đuổi suốt nhiều năm. Sau này người đó đã trở thành tổng thống. Đôi khi những thứ quen thuộc nhất lại chính là những thứ có giá trị nhất. Và trong trường hợp này, đó là hạt gạo, nhỏ bé nhưng đủ sức nối liền hai bờ đại dương. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.